Chào Yasia, tôi thực sự rất vui vì bạn có thể tham gia cùng chúng tôi hôm nay. Tôi cũng rất vui. Bạn biết đấy, hôm nay bạn không chỉ là một nhà nghiên cứu hay kỹ sư về học sâu. Bạn đã trở thành một trong những tổ chức hoặc một trong những biểu tượng của học sâu. Nhưng tôi thực sự muốn nghe câu chuyện về cách nó bắt đầu. Vậy làm thế nào bạn biết đấy, bắt đầu với học sâu và sau đó theo đuổi hành trình này? Đúng vậy. Chả thực ra nó bắt đầu khi tôi còn là một đứa trẻ, thiếu niên, đọc rất nhiều chuyện khoa học viễn tưởng, giống như tôi đoán nhiều người trong chúng ta. Thế và, hiện khi tôi bắt đầu chương trình sau đại học vào năm 1985, tôi bắt đầu đọc, bạn biết đấy, các bài báo chính và đó là nơi tôi cảm thấy rất hứng thú, và nó thực sự trở thành một niềm đam mê. Và thực ra điều đó như thế nào vào giữa những năm 80, phải không? 1985, gặp những bài báo này, bạn có nhớ không? Dạ vâng, nó đến từ các khóa học mà tôi đã tham gia về AI cổ điển với các hệ chuyên gia, và đột nhiên phát hiện ra rằng có cả một thế giới suy nghĩ về cách con người có thể học hỏi và trí thông minh của con người, và cách chúng ta có thể vẽ ra các kết nối giữa điều đó và trí tuệ nhân tạo và máy tính. Điều đó thực sự thú vị đối với tôi khi tôi phát hiện ra tài liệu này, và tôi bắt đầu đọc những người theo chủ nghĩa kết nối, tất nhiên rồi. Vì vậy, các bài báo từ Jeff Hinton, Romeo Hart và vân vân, và tôi đã làm việc trên mạng lưới hồi quy. Tôi đã làm việc về nhận dạng giọng nói. Tôi đã làm việc trên HMM, vì vậy các mô hình đồ họa. Và sau đó nhanh chóng chuyển đến ATT, Bell Labs và MIT, nơi tôi đã làm nghiên cứu sau tiến sĩ. Và đó là nơi tôi phát hiện ra một số vấn đề với sự phụ thuộc dài hạn với việc huấn luyện mạng neuron. Và sau đó không lâu, tôi đã được tuyển dụng tại UDM. Trở lại Montreal, nơi tôi đã trải qua phần lớn thời thơ ấu, những năm thiếu niên. Bạn biết đấy. Và vì vậy, với tư cách là một người đã ở đó trong vài thập kỷ qua, và đã thấy, bạn biết đấy, đã thấy tất cả, chắc chắn đã thấy rất nhiều. Hãy cho tôi biết bạn đang suy nghĩ về học sâu, về mạng neuron đã phát triển như thế nào trong suốt thời gian này. Chúng tôi bắt đầu với các thử nghiệm, với trực giác và lý thuyết kiểu như đến sau. Bây giờ chúng ta hiểu rõ hơn rất nhiều. Ví dụ, tại sao lan truyền ngược lại hoạt động tốt như vậy? Tại sao chiều sâu lại quan trọng như vậy? Và những loại khái niệm này, chúng ta không có bất kỳ sự biện minh vững chắc nào cho những ngày đó. Khi chúng tôi bắt đầu làm việc trên mạng sâu vào đầu những năm 2000, chúng tôi có trực giác rằng một mạng sâu hơn sẽ mạnh mẽ hơn. Nhưng chúng tôi không biết làm thế nào để thực hiện điều đó và chứng minh nó. Và tất nhiên, các thí nghiệm ban đầu của chúng tôi đã không thành công. Và thực ra đã có những điều quan trọng nhất mà bạn nghĩ hóa ra là đúng là gì, và những bất ngờ lớn nhất về những gì hóa ra là sai, bạn biết đấy, so với những gì chúng ta biết 30 năm trước là gì. Ồ, chắc chắn rồi. Vì vậy, một trong những sai lầm lớn nhất thì tôi đã mắc phải là nghĩ rằng, giống như mọi người khác trong những năm 90, rằng bạn cần các phi tuyến chân thì để lan truyền ngược hoạt động, bởi vì tôi đã nghĩ rằng nếu chúng ta có một cái gì đó giống như các phi tuyến chỉnh lưu, nơi bạn có một phần phẳng, thì sẽ rất khó huấn luyện vì đạo hàm sẽ bằng không ở rất nhiều nơi. Và khi chúng tôi bắt đầu thử nghiệm với LELU với mạng sâu vào khoảng năm 2010, tôi đã bị ám ảnh bởi ý tưởng rằng, chúng ta nên cẩn thận về việc liệu các neuron có bão hòa quá nhiều ở phần không hay không. Nhưng cuối cùng, hóa ra LELU hoạt động tốt hơn nhiều so với sigmoids và detach. Và đó là một bất ngờ lớn. Chúng tôi đã làm điều này để khám phá điều này vì mối liên hệ sinh học. Thực ra, không phải vì chúng tôi nghĩ rằng nó sẽ dễ dàng hơn để tối ưu hóa, nhưng hóa ra nó hoạt động tốt hơn, trong khi tôi nghĩ rằng nó sẽ khó hơn để thử. Vậy hãy để tôi hỏi bạn, mối quan hệ giữa học sâu và bộ não là gì? Có câu trả lời rõ ràng, nhưng tôi tò mò, câu trả lời của bạn cho điều đó là gì? À, chết chà. Cái nhìn sâu sắc ban đầu thực sự khiến tôi hào hứng với mạng neuron là ý tưởng này từ những người theo chủ nghĩa kết nối rằng thông tin được phân phối trên sự kích hoạt của nhiều neuron thay vì được biểu diễn bởi loại, như họ đã gọi nó, nơi một biểu diễn tượng trưng là quan điểm truyền thống trong AI cổ điển.
Và tôi vẫn tin rằng đây là một điều thực sự quan trọng. Và tôi thấy mọi người khám phá lại tầm quan trọng của điều đó ngay cả gần đây. Vì vậy, đó thực sự là một nền tảng. Điều chết chóc là một cái gì đó đến sau này, vào đầu những năm 2000, hàng ngàn. Nhưng đó không phải là điều tôi nghĩ đến trong những năm 90, chẳng hạn. Đúng, đúng vậy. Tôi nhớ bạn đã xây dựng rất nhiều biểu diễn tương đối nông, nhưng rất phân tán cho các phép nhúng từ, phải không, rất sớm. Đúng vậy. Vâng. Đó là một trong những điều mà tôi thực sự hào hứng vào cuối những năm 90, với thực ra là anh trai tôi, Sandy, và tôi đã làm việc trên ý tưởng rằng chúng ta có thể sử dụng mạng Neutron để giải quyết lời nguyền rủa, được cho là một trong những vấn đề trung tâm với học thống kê. Và thực tế là chúng ta có thể có những biểu diễn phân phối này có thể được sử dụng để biểu diễn các phân phối chung trên nhiều biến ngẫu nhiên một cách rất hiệu quả. Và hóa ra nó hoạt động khá tốt. Và sau đó tôi mở rộng điều này sang các phân phối chung trên các chuỗi từ. Và đây là cách nhúng từ ra đời bởi vì tôi nghĩ, bạn biết đấy, điều này sẽ cho phép khái quát hóa trên các từ có ý nghĩa ngữ nghĩa tương tự, v.v. Vì vậy, trong vài thập kỷ qua, nhóm nghiên cứu của bạn đã phát minh ra nhiều ý tưởng hơn bất kỳ ai có thể tóm tắt trong vài phút. Vì vậy, tôi tò mò, những phát minh hoặc ý tưởng nào bạn tự hào nhất từ nhóm của bạn? Đúng vậy. Vì vậy, tôi nghĩ rằng tôi đã đề cập đến sự phụ thuộc dài hạn, nghiên cứu về điều đó. Tôi nghĩ mọi người vẫn chưa hiểu đủ rõ về nó. Sau đó là câu chuyện tôi đã đề cập về chiều không gian, phân phối chung với mạng Neutron, gần đây đã trở thành NAID mà Hugo de Rothschild đã làm. Và sau đó, như tôi đã nói, điều đó cũng làm nảy sinh công việc học nhúng từ cho các phân phối chung cho các từ. Sau đó, tôi nghĩ, có lẽ là sự kiện được biết đến nhiều nhất về công việc chúng tôi đã làm với học sâu, với các ngăn xếp bộ tự mã hóa và ngăn xếp ERBM. Một điều nữa là công việc hiểu rõ hơn về những khó khăn trong việc huấn luyện mạng sâu với Xavier Loro, với các ý tưởng khởi tạo và cả độ dốc biến mất trong mạng sâu. Và công trình đó thực sự là công trình đã tạo tiền đề cho các thí nghiệm cho thấy tầm quan trọng của các hàm kích hoạt tuyến tính từng phần. Sau đó, tôi có thể nói một số công trình quan trọng nhất liên quan đến công việc chúng tôi đã làm với học không giám sát, khử nhiễu trên bộ mã hóa, TAN, rất phổ biến hiện nay, các mạng đối nghịch tường thuật. Công việc chúng tôi đã làm với dịch máy Neutron sử dụng cơ chế attention, hóa ra lại thực sự quan trọng để làm cho attention, làm cho dịch thuật hoạt động, và hiện đang được sử dụng trong các hệ thống công nghiệp như Google Dịch. Nhưng cơ chế attention này thực sự đã thay đổi quan điểm của tôi về mạng Neutron. Bạn biết đấy, mạng Neutron, chúng ta thường nghĩ là những cỗ máy có thể ánh xạ một vector sang một vector. Nhưng thực sự với các cơ chế attention, giờ đây bạn có thể xử lý bất kỳ loại cấu trúc dữ liệu nào, và điều này thực sự mở ra rất nhiều hướng đi thú vị. Hướng đi của việc kết nối với sinh học. Một điều mà tôi đã làm việc trong vài năm qua là làm thế nào chúng ta có thể đưa ra một cái gì đó giống như lan truyền ngược, nhưng bộ não có thể thực hiện được. Và chúng tôi có một vài bài báo theo hướng đó, có vẻ thú vị đối với những người làm khoa học thần kinh. Và sau đó chúng tôi tiếp tục theo hướng đó, tất nhiên. Một trong những chủ đề mà tôi biết bạn đã suy nghĩ rất nhiều là mối quan hệ giữa học sâu và bộ não. Bạn có thể cho chúng tôi biết thêm một chút về điều đó không? Điều sinh học là một cái gì đó tôi đã suy nghĩ một thời gian, thực sự. Và có rất nhiều, tôi có thể nói, mơ mộng về, bởi vì nó giống như, tôi nghĩ về nó như một câu đố. Vì vậy, chúng ta có những bằng chứng này từ những gì chúng ta biết từ bộ não và từ việc học trong não, như tính dẻo phụ thuộc vào thời gian tăng đột biến. Và mặt khác, chúng ta có tất cả những khái niệm này từ học máy, ý tưởng về huấn luyện toàn bộ hệ thống trên toàn cầu đối với một hàm mục tiêu và ý tưởng về lan truyền ngược. Và lan truyền ngược có nghĩa là gì? Gán công trạng thực sự có nghĩa là gì? Khi tôi bắt đầu suy nghĩ về cách bộ não có thể làm một cái gì đó giống như lan truyền ngược, nó đã thúc đẩy tôi suy nghĩ về, chả, có lẽ có một số khái niệm tổng quát hơn đằng sau lan truyền ngược khiến nó trở nên hiệu quả.
cho phép chúng ta. to be Để hiệu efficient with quả that, với vấn maybe đề there's a đó, larger có lẽ có family một nhóm lớn hơn các cách để thực for hiện ways gán to công break trạng, assignments và điều đó kết nối với các mechanics câu and hỏi questions mà những người during trong học tăng reinforcement learning cường đã đặt events. And ra. so it's Vì interesting vậy, how thật thú sometimes vị khi đôi khi đặt một câu hỏi đơn giản asking lại a dẫn bạn đến simple suy nghĩ question về rất leads nhiều điều khác to nhau, thinking about so và many buộc different bạn phải things. suy nghĩ về And rất nhiều yếu tố mà it bạn muốn forces kết you hợp lại với to nhau think như một câu about đố lớn. so many elements that you like to bring together like a big puzzle. So Vì this vậy, has điều gone này đã for diễn a number ra of trong years. một I số need to năm. say Tôi that cần phải nói rằng this toàn bộ nỗ whole lực endeavor, này, like many of the work giống như nhiều nỗ lực mà tôi đã theo has been đuổi, highly inspired đã được by truyền Jeff cảm hứng Hinton's rất nhiều thoughts. từ những suy So nghĩ in của Jeff particular, Hinton. he gave this talk in 2007, I think, the first deep learning workshop on what he thought was the way that the brain is working, Vì how vậy, cụ thể, ông ấy đã có bài phát temporal biểu này vào năm temporal 2007. code could be used Tôi nghĩ, for hội thảo học potentially sâu đầu tiên explaining jobs về in những math gì ông programming, ấy nghĩ and là that cách bộ não led đang to a hoạt lot động. of the ideas Ý that I've ừm, explored in làm this thế nào? series Ý with ừm, with mã this thời series. gian. Ý ừm. Loại Yeah, mã so thời gian có thể it's được kind of sử an dụng để có khả năng interesting thực hiện một số công story việc that của lan truyền ngược. Và been điều đó, running for bạn biết đấy, a decade đã now. dẫn đến rất nhiều ý tưởng One mà of tôi the đã khám topics phá trong những I've năm heard you gần speak đây about với. multiple Ý times as well is với vâng. unsupervised Vì vậy, learning. đó là một câu Can chuyện you thú vị. share your Ý perspective on that? đã diễn ra trong Ý Yes. So một thập kỷ nay. unsupervised learning is Về really cơ bản, important. một Right trong những chủ đề now, tôi đã our nghe bạn industrial nói nhiều systems are lần based cũng on là học không supervised giám sát. learning, Bạn có which thể chia essentially sẻ quan điểm requires của bạn về students to điều đó không? define what the Vâng, important vâng. concepts Vì are for vậy, the học problem không giám and sát to là thực label sự those quan trọng. concepts in the data. Hiện tại, các hệ thống công nghiệp của chúng ta And dựa so trên we học we có we giám sát, build all these về cơ amazing bản đòi toys hỏi and con người phải xác định các services and khái niệm quan systems trọng using đối this, với vấn đề but và gán nhãn các khái humans niệm are đó able to trong do dữ much liệu. more. They're able Ừm, to và explore and bạn biết discover đấy, new chúng concepts ta, chúng of ta, chúng observation ta and xây dựng interaction tất with cả the những đồ world. chơi và A dịch vụ và two-year-old hệ thống tuyệt vời is này bằng able cách to sử dụng điều này, understand intuitive nhưng con physics. người có thể làm In được other nhiều words, hơn she thế. understands Họ có thể gravity, khám she phá và understands phát hiện pressure, ra she các khái niệm mới understands bằng cách quan sát và tương tác với thế giới. inertia, she Một đứa trẻ understands 2 tuổi có thể liquids, hiểu vật solids, lý trực quan. and of course, Nói cách her khác, parents cô ấy never hiểu told trọng her lực, about any of these cô ấy things, hiểu right? áp suất, So cô how ấy did she hiểu figure it out? quán tính, cô ấy hiểu chất lỏng, So chất rắn. that's the kind Và of tất nhiên, question bố that mẹ cô ấy unsupervised không bao giờ learning nói is với cô trying to ấy về bất answer. kỳ thứ gì trong It's số not này, phải just không? about Vậy làm thế nào graph cô ấy labels or tìm just ra math nó? labels. Vì vậy, It's đó about là loại câu hỏi actually mà học building không giám a sát đang cố construction, gắng a trả mental lời. construction Nó that không chỉ là về explains việc how chúng the ta world có nhãn works hay chúng ta không by có nhãn, observation, mà là về more việc thực recently sự I've xây been dựng một cấu trúc tinh thần giải combining thích cách thế the giới hoạt ideas động in unsupervised bằng cách learning with quan the sát. ideas in Và reinforcement gần đây learning hơn, because I tôi believe đã kết that hợp các ý tưởng trong học there's a có very giám sát strong với các ý tưởng trong học tăng cường, implication about the bởi vì tôi importance tin to rằng combine có một dấu hiệu concepts rất mạnh mẽ that về we're các khái trying to niệm cơ bản quan disentangle, trọng mà we're chúng ta trying to đang pull cố gắng separate làm from sáng each tỏ. other Chúng ta đang cố gắng that tách biệt với nhau, a mà human một or a con người machine hoặc máy can móc get có thể có by được bằng cách interacting with tương it, tác với thế giới, by bằng cách khám exploring the phá thế world, giới trying và thử things những thứ and và cố gắng trying to kiểm soát mọi control thứ. things. Vì vậy, đây So là, tôi these nghĩ, are, được kết hợp I chặt think, chẽ với tightly các ý coupled to tưởng ban the đầu của original học ideas không of giám sát. unsupervised learning. So my Vì take on vậy, unsupervised quan điểm learning, của tôi về học không giám sát 15 10 năm years trước ago khi chúng tôi when we bắt đầu started thực hiện các doing bộ tự the mã hóa course in và the RBMT RBM, school was VV, đã rất tập very trung focused vào on the ý tưởng idea học of các learning biểu good diễn tốt, presentations, and và I tôi still vẫn think nghĩ this is a đây central là một câu question. hỏi trung But tâm. the Điều thing we chúng don't ta know không is biết là biểu diễn what tốt is a là good gì. presentation? How Làm do thế we nào chúng ta tìm figure ra out một hàm mục tiêu, ví dụ. an objective function, for example? So Vì we've vậy, tried chúng tôi many đã things thử over nhiều the thứ years, trong and những that's năm actually qua. one of the cool Và things đó about thực sự unsupervised là một learning trong những điều research, that thú there are vị so về many nghiên cứu học different không giám ideas, sát, so different rằng có ways rất that nhiều ý tưởng this khác nhau, problem can be rất nhiều cách attacked, khác and nhau mà that vấn đề này suggests có that thể maybe được there's giải another quyết. one we'll Và điều discover đó cho next thấy year có lẽ có that's một cái khác completely chúng ta different, sẽ khám phá vào and năm maybe the tới. brain is Điều using đó something hoàn else toàn khác. completely different. Và có lẽ So bộ não đang sử dụng một cái it's gì not đó khác incremental hoàn toàn. research. It's Vì vậy, nó không something phải là that nghiên in cứu gia itself is tăng. very Đó là một exploratory. cái gì đó tự nó rất We khám don't phá. have like a Chúng good ta không có definition một of định nghĩa what's the tốt right về hàm objective mục tiêu function đúng to là gì để measure thậm chí đo that the lường system is doing a rằng good một hệ job of thống đang unsupervised làm learning. tốt So công việc học tập có of giám course sát. it's Vì challenging, vậy, tất but at nhiên, the same nó đầy thách time thức. Nhưng there's đồng thời, it có bạn biết leaves đấy, nó open
mở ra một lĩnh vực rộng lớn các khả năng. Đó là điều mà, bạn biết đấy, các nhà nghiên cứu thực sự yêu thích. Ít nhất đó là điều hấp dẫn tôi. Vì vậy, ngày nay có rất nhiều điều đang diễn ra trong học sâu. Và tôi nghĩ rằng chúng ta đã vượt qua thời điểm mà bất kỳ ai cũng có thể đọc được mọi bài báo về học sâu được xuất bản. Vì vậy, tôi tò mò, điều gì trong học sâu ngày nay khiến bạn hứng thú nhất? Vì vậy, tôi rất tham vọng và tôi cảm thấy rằng tình trạng hiện tại của khoa học học sâu khác xa so với nơi tôi muốn thấy.
Và tôi có ấn tượng rằng các hệ thống hiện tại của chúng ta mắc những lỗi cho thấy loại lỗi cho thấy rằng chúng có một sự hiểu biết rất hời hợt về thế giới. Vì vậy, điều khiến tôi phấn khích nhất bây giờ là hướng nghiên cứu mà chúng ta không cố gắng xây dựng các hệ thống. Tôi sẽ làm một cái gì đó hữu ích. Chúng ta chỉ quay trở lại các nguyên tắc thế อื่n về cách một máy tính thế อื่n quan sát thế giới tương tác với thế giới và khám phá cách thế giới đó hoạt động, ngay cả khi thế giới đó đơn giản. Một cái gì đó mà chúng ta có thể lập trình như một loại trò chơi điện tử. Chúng ta không biết làm thế nào để làm điều đó tốt. Và điều đó thật tuyệt vì tôi không phải cạnh tranh với Google, Facebook, Baidu, VV, phải không? Bởi vì đây là một loại nghiên cứu cơ bản có thể được thực hiện bởi bất kỳ ai trong gara của họ và có thể thay đổi thế giới. Vì vậy, tất nhiên, có rất nhiều hướng để tấn công điều này, nhưng tôi thấy rất nhiều tương tác hiệu quả giữa các ý tưởng và học sâu và học tăng cường là thực sự quan trọng ở đó. Và bạn biết đấy, tôi thực sự vui mừng rằng sự tiến bộ theo hướng này có thể có tác động rất lớn đến các ứng dụng thực tế. Thực sự, bởi vì nếu bạn nhìn vào một số thách thức lớn mà chúng ta có trong các ứng dụng, như cách chúng ta đối phó với các miền hoặc danh mục mới mà chúng ta có quá ít ví dụ, và trong trường hợp con người rất giỏi giải quyết những vấn đề đó. Vì vậy, những vấn đề về chuyển giao học tập và khái quát hóa này, chúng sẽ trở nên dễ dàng hơn nhiều để giải quyết nếu chúng ta có các hệ thống có hiểu biết tốt hơn về cách thế giới hoạt động, hiểu biết sâu sắc hơn điều gì thực sự đang diễn ra, nguyên nhân của những gì tôi đang thấy là gì, và làm thế nào tôi có thể ảnh hưởng đến những gì tôi đang thấy bằng hành động của mình. Vì vậy, đây là những loại câu hỏi mà tôi thực sự hào hứng trong những ngày này. Và tôi nghĩ rằng chúng cũng kết nối nghiên cứu học sâu đã phát triển trong vài thập kỷ qua với các câu hỏi thậm chí còn cũ hơn trong AI. Bởi vì rất nhiều thành công trong học sâu là với nhận thức. Vậy còn lại gì phải không? Những gì còn lại là loại điều kiện cấp cao hơn, đó là về việc hiểu ở mức độ trừu tượng cách mọi thứ hoạt động. Vì vậy, chương trình hiểu biết về các khái niệm trừu tượng cấp cao của chúng tôi nghĩ rằng đã không đạt đến mức độ trừu tượng cao đó. Và vì vậy chúng ta phải đạt được điều đó. Chúng ta phải suy nghĩ về lý luận, về xử lý tuần tự thông tin. Chúng ta phải suy nghĩ về cách nhân quả hoạt động và cách máy móc có thể tự mình khám phá ra tất cả những điều này, có thể được hướng dẫn bởi con người, nhưng càng nhiều càng tốt một cách tự chủ. Và có vẻ như từ một phần những gì bạn nói rằng, bạn là một người hâm mộ các phương pháp nghiên cứu mà bạn thử nghiệm trên. Bạn biết đấy, tôi sẽ sử dụng thuật ngữ vấn đề đồ chơi, không phải theo cách miệt thị, mà là trên vấn đề nhỏ. Và bạn lạc quan rằng điều đó sẽ chuyển sang các vấn đề lớn hơn sau này. Vâng, vâng, vâng. Và ý tôi là nó chuyển giao theo một cách matter, phải không? Tất nhiên, chúng ta sẽ phải làm một số việc để mở rộng quy mô và giải quyết những vấn đề đó. Nhưng động lực chính của tôi khi theo đuổi những vấn đề đồ chơi đó là chúng ta có thể hiểu rõ hơn những thất bại của mình, và chúng ta có thể rút gọn vấn đề thành một cái gì đó mà chúng ta có thể trực giác thao tác và hiểu dễ dàng hơn. Vì vậy, một loại phương pháp khoa học chia để trị cổ điển. Và tôi cũng nghĩ rằng một điều mà mọi người không nghĩ đến đủ là chu kỳ nghiên cứu có thể nhanh hơn nhiều. Vì vậy, nếu tôi có thể thực hiện một thử nghiệm trong vài giờ, tôi có thể tiến bộ nhanh hơn nhiều. Nếu tôi phải huấn luyện một mô hình khổng lồ cố gắng nắm bắt toàn bộ lẽ thường và mọi thứ trong kiến thức chung mà cuối cùng chúng ta sẽ làm, thì mỗi thử nghiệm chỉ mất quá nhiều thời gian với phần cứng hiện tại. Vì vậy, trong khi những người bạn phần cứng của chúng ta đang chế tạo những cỗ máy có thể nhanh hơn 1.000 hoặc 1 triệu lần, thì tôi đang thực hiện những thử nghiệm đồ chơi đó. Bạn biết đấy, tôi cũng đã nghe bạn nói về khoa học học sâu, không chỉ như một ngành kỹ thuật, mà còn làm nhiều hơn nữa để hiểu điều gì thực sự đang diễn ra. Bạn có muốn chia sẻ suy nghĩ của bạn về điều đó không? Vâng, hoàn toàn có. Tôi sợ rằng rất nhiều công việc mà chúng ta đang làm giống như những người mù cố gắng tìm đường. Và bạn biết đấy, bạn có thể gặp nhiều may mắn và tìm thấy những điều thú vị theo cách đó. Nhưng thực sự, nếu chúng ta dừng lại một chút và cố gắng hiểu những gì chúng ta đang làm theo cách có thể chuyển giao được, bởi vì chúng ta đi xuống các nguyên tắc, đến lý thuyết, nhưng khi tôi nói lý thuyết, ý tôi không nhất thiết phải là toán học, phải không? Tôi không, tôi không giống như
Tất nhiên tôi thích toán học và vân vân. Yeah, nhưng tôi không nghĩ rằng chúng ta cần mọi thứ phải được chính thức hóa về mặt toán học, mà phải được chính thức hóa về mặt logic theo nghĩa khác mà tôi có thể thuyết phục ai đó rằng bạn biết đấy, điều này sẽ hoạt động với điều đó. Điều này có lý. Đây là khía cạnh quan trọng nhất. Và sau đó toán học cho phép chúng ta làm cho điều đó mạnh mẽ hơn và chặt chẽ hơn. Nhưng thực sự nó là về sự hiểu biết nhiều hơn. Và nó cũng là về việc thực hiện nghiên cứu của chúng ta, không phải để đánh bại đường cơ sở tiếp theo hoặc một điểm chuẩn hoặc, bạn biết đấy, đánh bại những người khác trong phòng thí nghiệm khác hoặc công ty khác, mà là về, bạn biết đấy, chúng ta nên đặt câu hỏi nào để cho phép chúng ta hiểu rõ hơn về hiện tượng quan tâm. Ví dụ, điều gì làm cho, ví dụ, việc huấn luyện trong các mảng sâu hơn trở nên khó khăn hơn, hoặc mạng lễ hồi quy khó hơn. Chúng ta có một số ý tưởng, nhưng rất nhiều điều chúng ta chưa hiểu. Vì vậy, chúng ta có thể thiết kế các thí nghiệm mà mục tiêu không phải là có một thuật toán tốt hơn, mà chỉ để hiểu rõ hơn các thuật toán chúng ta hiện có hoặc những trường hợp nào làm cho một thuật toán cụ thể hoạt động tốt hơn và tại sao. Ý tôi là chính cái tại sao mới thực sự quan trọng. Đó là những gì khoa học nói về. Đó là tại sao. Đúng vậy. Ngày nay, có rất nhiều người muốn tham gia vào lĩnh vực này, và tôi chắc chắn rằng bạn đã trả lời điều này rất nhiều trong các buổi gặp riêng. Nhưng với tất cả những người đang xem video này, bạn có lời khuyên nào cho những người muốn tham gia vào AI, tham gia vào học sâu không? Vì vậy, trước hết, có những động lực khác nhau và những điều khác nhau bạn có thể làm. Những gì bạn cần để trở thành một nhà nghiên cứu học sâu có thể không giống như nếu bạn muốn trở thành một kỹ sư sẽ sử dụng học sâu để xây dựng sản phẩm. Có một mức độ hiểu biết khác nhau cần thiết trong cả hai trường hợp. Nhưng trong mọi trường hợp, trong cả hai trường hợp, hãy luyện tập, luyện tập. Vì vậy, để thực sự thành thạo một chủ đề như học sâu, tất nhiên bạn phải đọc rất nhiều. Bạn phải thực hành lập trình mọi thứ cho chính mình. Rất thường xuyên, tôi phỏng vấn những sinh viên đã sử dụng phần mềm. Và ngày nay, có rất nhiều phần mềm tốt xung quanh mà bạn có thể chỉ cần cắm và chạy, và không hiểu gì về những gì bạn đang làm hoặc ở mức độ hời hợt đến mức sau đó rất khó để tìm ra khi nó không hoạt động, điều gì đang xảy ra. Vì vậy, thực sự cố gắng tự mình thực hiện mọi thứ, ngay cả khi nó không hiệu quả, nhưng chỉ để đảm bảo bạn thực sự hiểu điều gì đang xảy ra là thực sự hữu ích. Vì vậy, đừng chỉ sử dụng một trong các khung lập trình. Bạn có thể làm mọi thứ trong một vài dòng mã, nhưng bạn không thực sự biết chuyện gì vừa xảy ra, phải không? Chính xác, chính xác. Và tôi có thể nói nhiều hơn thế. Hãy cố gắng tự mình suy ra điều đó từ, bạn biết đấy, các nguyên tắc đầu tiên nếu bạn có thể. Vì vậy, điều đó thực sự hữu ích. Nhưng ý tôi là, những điều thông thường bạn phải làm, như đọc, xem mã của người khác, viết mã của riêng bạn, thực hiện nhiều thí nghiệm, đảm bảo bạn hiểu mọi thứ bạn làm. Vì vậy, ý tôi là đặc biệt là đối với phần khoa học của nó, cố gắng hỏi, tại sao tôi lại làm điều này? Tại sao mọi người lại làm điều này? Và có lẽ câu trả lời ở đâu đó trong cuốn sách, và bạn phải đọc thêm. Nhưng sẽ tốt hơn nữa nếu bạn có thể tự mình tìm ra nó. Dạ vâng, dạ tuyệt, dạ vâng. Dạ, Và, và, và trên thực tế, trong số những thứ đọc được, bạn và, ừm, ừm, Ian Goodfellow, Aaron Kerviel đã viết một cuốn sách rất được đánh giá cao. Cảm ơn bạn, cảm ơn bạn. Vâng, nó đang bán rất chạy. Nó hơi điên rồ. Tôi cảm thấy như có nhiều người đọc cuốn sách này hơn là những người có thể đọc nó ngay bây giờ. Nhưng vâng, ngoài ra, kỳ yếu của hội nghị ICLR có lẽ là nơi tập trung tốt nhất các bài báo hay. Tất nhiên, có những bài báo thực sự hay tại NIPS và ICML và các hội nghị khác. Nhưng nếu bạn thực sự muốn có nhiều bài báo hay, chỉ cần đọc một vài kỷ yếu ICLR gần đây, và điều đó sẽ cung cấp cho bạn một cái nhìn thực sự tốt về lĩnh vực này. Ý tuyệt! Có suy nghĩ nào khác khi mọi người hỏi bạn lời khuyên không? Làm thế nào để một người trở nên giỏi về học sâu? Chà, nó phụ thuộc vào nơi bạn đến. Đừng sợ toán học. Chỉ cần phát triển trực giác, và sau đó toán học trở nên thực sự dễ hiểu hơn khi bạn nắm bắt được những gì đang diễn ra ở cấp độ trực quan. Và một tin tốt là bạn không cần 5 năm học tiến sĩ để trở nên thành thạo về học sâu. Bạn có thể thực sự học khá nhanh. Nếu bạn có một nền tảng tốt về khoa học máy tính và toán học, bạn có thể học đủ để sử dụng nó và xây dựng mọi thứ, và bắt đầu các thí nghiệm, nghiên cứu chỉ trong vài tháng, khoảng 6 tháng đối với những người được đào tạo phù hợp. Có thể họ không biết gì về học máy,
Nhưng nếu họ giỏi toán và khoa học máy tính, nó có thể rất nhanh. Và tất nhiên, điều đó có nghĩa là bạn cần phải được đào tạo phù hợp về toán học và khoa học máy tính. Đôi khi những gì bạn học được trong các khóa học khoa học máy tính là không đủ. Bạn cần một số đường dẫn liên tục đặc biệt. Vì vậy, đây là xác suất, đại số và tối ưu hóa, ví dụ, và giải tích. Vâng, cảm ơn rất nhiều, Joshua, vì đã chia sẻ tất cả các bình luận và hiểu biết sâu sắc và lời khuyên. Mặc dù tôi đã biết bạn từ lâu, có rất nhiều chi tiết về lịch sử ban đầu của bạn mà tôi không biết cho đến bây giờ. Vì vậy, cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn, Andrew, vì đã thực hiện bài thuyết trình đặc biệt này, ghi âm và những gì bạn đang làm, và tôi hy vọng nó sẽ được sử dụng bởi rất nhiều người.